Minasan konnichiwa. Nhân lúc hoa sen xin chào tất cả các bạn. Ngày hôm nay mình đã quay trở lại với các bạn để chúng ta cùng nhau học một bài học mới. Hôm nay chúng ta sẽ học kanoke. Kanoke sẽ bằng với lại veru koto ga dekimasu, có nghĩa nó là thể khả năng, dịch ra nó chính là có thể. Nào, chúng ta sẽ đi với bảng động từ. Động từ nhóm 1, mình sẽ đưa tất cả những chữ thuộc về cột i thành cột e. Đầu tiên chúng ta có hikimasu. Hikimasu chia về cột e chúng ta sẽ có hikemasu. Mochimasu chúng ta sẽ có là motemasu. Yomimasu sẽ có là yomemasu. Nào, lặp lại lần nữa nào. Hikimasu sẽ chia thành là hikemasu. Mochimasu, motemasu. Yomimasu, yomemasu. Động từ nhóm 2 thì dễ hơn. Động từ nhóm 2 chúng ta sẽ thêm ra remasu ở đằng sau. Tabemasu chúng ta sẽ đổi thành là tabe ra remasu. Nemasu sẽ đổi thành là ne ra remasu. Orimasu tuy nó không có đuôi là e nhưng nó thuộc về động từ đặc biệt nên nó vẫn thuộc về động từ nhóm 2. Orimasu sẽ thành orirademasu. Đối với các động từ nhóm 3 có đuôi là shimasu hay là kimasu, shimasu sẽ đổi thành là dekimasu. Kimasu sẽ đổi thành koraremasu. Chúng ta có motekimasu sẽ đổi thành là motekoraremasu. Tsuretekimasu sẽ đổi thành là tsuretekoraremasu. Nào, chúng ta đi vào luyện tập nào. Chúng ta có oyogu koto ga dekimasu là hai giá cử oyogu koto ga dekimasen. Động từ chúng ta có là oyogu. Với oyogu bây giờ chia về kanoke, chúng ta sẽ có là oyogemasu là hai giá cử oyogemasen. Nghĩa của câu này và câu vừa rồi như nhau nhưng có phải là ngắn gọn hơn rất là nhiều không bạn? Nào, tiếp theo chúng ta có kokode kado de harau koto ga dekimasu. Harau koto ga dekimasu chia qua kanoke chúng ta sẽ có là haraemasu. Kokode kado de haraemasu có nghĩa là ở đây thì có thể trả bằng thẻ. Nào, atsui no de neru koto ga dekimasen. Neru koto ga dekimasen mình sẽ chia thành kanoke là neraremasen. Atsui no de neraremasen tức là vì nóng mà không thể nào ngủ được. Cảm ơn các bạn đã tham gia buổi học ngày hôm nay cùng với Dung. Các bạn nhớ lưu kim bài tập ở bên dưới để chúng ta có thể ôn lại kanoke của ngày hôm nay. Hey, minasan, sayonara, mata aimashou.